Ở tập trước, từ đỉnh núi Bà Đen nhìn xuống, chúng ta đã chứng kiến một Tây Ninh hoàn toàn khác. Một ốc đảo ánh sáng rực lên giữa đồng bằng miền Nam. Nơi đó có pho tượng Phật Bà Ban Đông cao nhất châu Á, đứng sừng sững giữa mây trời ở độ cao gần 1.000 mét. Có tượng Phật Di Lặc bằng đá sa thạch lớn nhất thế giới. Có nhà ga cáp treo được Guinness công nhận lớn nhất hành tinh. Nhưng nếu núi Bà Đen đại diện cho vẻ hùng vĩ của thiên nhiên và tâm linh Phật giáo, thì hôm nay, Fujuvi sẽ đưa các bạn đến một nơi còn đặc biệt hơn rất nhiều. Một công trình mà càng nhìn từ vệ tinh, người ta càng khó tin nó lại tồn tại ở miền Nam Việt Nam. Một nơi mà chỉ cần nhìn thoáng qua từ trên cao, nhiều người đã tưởng mình đang đứng giữa một giáo đường châu Âu, một cung điện Ấn Độ, hay một thánh đường Trung Đông nào đó. Nhưng không, đây là tòa thánh Tây Ninh, trung tâm lớn nhất của đảo Cao Đài. Một công trình mà càng khám phá, càng giống như đang bước vào mê cung của những nền văn minh và tín ngưỡng giao thoa với nhau. Và câu hỏi đầu tiên Fujuvi muốn đặt ra là: tại sao giữa đồng bằng Tây Ninh lại xuất hiện một công trình kỳ lạ đến vậy? Từ vệ tinh nhìn xuống, tòa thánh hiện lên như một cấu trúc gần như đối xứng tuyệt đối. Trục chính kéo dài thẳng tắp. Hai tháp lớn vươn lên ở phía trước như cổng trời. Xung quanh là hàng loạt công trình phụ trợ nằm gọn trong một khuôn viên rộng gần 1 km vuông. Nhưng điều khiến nơi này gây choáng ngợp không chỉ là quy mô, mà là cảm giác rất khó giải thích khi bắt đầu xoay góc nhìn quanh công trình này. Chỉ cần đổi góc camera một chút, bạn sẽ thấy nơi đây lúc giống một đại giáo đường phương Tây, lúc lại giống một ngôi chùa Á Đông. Rồi bất ngờ xuất hiện những mái vòm mang hơi hướng Trung Đông và Ấn Độ. Tại sao một công trình tôn giáo ở Việt Nam lại mang quá nhiều phong cách kiến trúc khác nhau đến vậy? Liệu đây chỉ là sự pha trộn ngẫu nhiên? Hay ẩn phía sau đó là cả một triết lý rất lớn? Muốn hiểu điều ấy, có lẽ chúng ta phải bắt đầu từ chính cái tên đầy đủ của nơi này: Tòa Thánh Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Một cái tên nghe vừa huyền bí, vừa như chứa đựng điều gì đó vượt xa khái niệm của một tôn giáo thông thường. Đậu Cao Đài ra đời chính thức vào năm 1926 tại Tây Ninh. Nhưng điều đặc biệt là ngay từ đầu, tôn giáo này không đi theo hướng tách biệt. Ngược lại, họ muốn dung hòa giữa Phật giáo, Nho giáo, Lão giáo, Kitô giáo và nhiều hệ tư tưởng lớn khác của nhân loại. Nghe đến đây, có lẽ nhiều người sẽ bắt đầu đặt thêm một câu hỏi: liệu có thực sự tồn tại một tôn giáo muốn kết nối tất cả các niềm tin lại với nhau? Và có lẽ, Tòa Thánh Tây Ninh chính là câu trả lời rõ ràng nhất. Từ trên cao nhìn xuống, toàn bộ công trình giống như một thế giới biểu tượng khổng lồ. Những đường nét đối xứng, những mái vòm như tân, những hành lang dài khôn khúc. Nhưng nổi bật hơn tất cả chính là biểu tượng thiên nhãn, con mắt nằm trong hình tam giác. Một biểu tượng xuất hiện ở khắp nơi trong tòa thánh: trên trần, trên chính điện, trên những ô cửa lớn. Như thể ở bất kỳ đâu trong công trình này luôn có một ánh nhìn đang dõi theo. Trong đạo Cao Đài, thiên nhãn tượng trưng cho Thượng Đế, đấng tối cao quan sát muôn loài. Nhưng điều gây kinh ngạc hơn là bên trong tòa thánh không chỉ có hình tượng của Ngọc Hoàng Thượng Đế, mà còn có Phật Thích Ca, Chúa Giêsu, Khổng Tử, Lão Tử, Quan Âm, tất cả cùng tồn tại trong cùng một không gian tín ngưỡng. Điều này gần như không xuất hiện ở bất kỳ tôn giáo lớn nào khác trên thế giới. Và chính vì vậy, Tòa Thánh Tây Ninh không đơn thuần là một công trình tôn giáo. Nó giống như một tuyên ngôn rất táo bạo về sự hòa hợp tín ngưỡng. Nhưng rồi, khi tiếp tục xoay camera vệ tinh thêm một vòng nữa, một chi tiết khác lại xuất hiện. Toàn bộ bố cục công trình dường như được thiết kế theo hình thế rất đặc biệt. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng nơi đây mang dáng dấp của hình tượng Long Mã Bái Sư, một linh vật thiên trong văn hóa phương Đông.
Nếu nhìn từ mặt đất, có thể bạn sẽ chỉ thấy những dãy cột và mái ngói rực rỡ. Nhưng từ không gian, những đường trục bắt đầu kết nối lại với nhau theo cách khiến người ta phải nổi da gà. Liệu đây chỉ là nghệ thuật kiến trúc, hay là một cách người xưa gửi gắm biểu tượng tâm linh vào chính mặt đất Tây Ninh? Điều thú vị là để xây dựng nên công trình này, tòa thánh từng trải qua một lịch sử vô cùng thăng trầm. Khởi công năm 1931, từng bị thực dân Pháp đàn áp và san bằng trong giai đoạn 1941 đến 1946, rồi lại được xây dựng trở lại. Cho đến năm 1955, tòa thánh chính thức khánh thành. Và từ đó đến nay, nơi đây đã trở thành trung tâm hành hương của hàng triệu tín đồ cao đài trên khắp thế giới. Nhưng nếu chỉ nhìn tòa thánh như một nơi hành lễ, có lẽ chúng ta vẫn chưa cảm nhận hết độ đặc biệt của nơi này. Bởi từ vệ tinh, càng zoom ra xa, bạn sẽ càng thấy một điều rất lạ. Giữa đồng bằng Tây Ninh khá bằng phẳng, một quần thể kiến trúc rực rỡ lại hiện lên như một thành phố tín ngưỡng thu nhỏ. Ban ngày, mái ngói và các tháp lớn nổi bật giữa màu xanh cây cối. Nhưng khi đêm xuống, ánh sáng từ tòa thánh lại khiến nơi này trở thành một điểm nhấn cực kỳ nổi bật giữa vùng đồng bằng phía dưới. Như thể Tây Ninh không chỉ có một ốc đảo ánh sáng trên núi Bà Đen, mà còn có thêm một trái tim tín ngưỡng đang âm thầm phát sáng ở phía bên kia thành phố. Và có lẽ điều khiến tòa thánh Tây Ninh trở nên đặc biệt nhất không nằm ở quy mô, không nằm ở những kỷ lục, cũng không nằm ở sự kỳ vĩ của kiến trúc, mà nằm ở chính ý tưởng rất hiếm thấy mà nơi này theo đuổi. Giữa một thế giới nơi con người thường chia tách niềm tin thành nhiều ranh giới khác nhau, tòa thánh Tây Ninh lại chọn cách kết nối. Kết nối Đông và Tây, kết nối kiến trúc và tín ngưỡng, kết nối con người với một khát vọng chung về sự hòa hợp. Và có lẽ đó cũng là lý do mà khi nhìn nơi này từ vệ tinh, ta không chỉ đang nhìn một công trình, ta đang nhìn thấy cả một tư tưởng được xây thành hình khối giữa mặt đất Tây Ninh. Một công trình càng nhìn từ trên cao, càng khiến người ta phải tự hỏi, liệu đây chỉ là một thánh địa tôn giáo, hay là một trong những công trình mang tính biểu tượng đặc biệt nhất của Đông Nam Á? Và đó là hành trình hôm nay ở vùng đất thánh Tây Ninh, tại một nơi được xem là giáo đường tín ngưỡng không biên giới. Hành trình thú vị kế tiếp là gì? Đó là bí mật. Các bạn hãy đăng ký kênh để Huduvi bật mí cho các bạn biết nhé. Bây giờ thì Huduvi xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đây ạ.